5 ngày sau khi tiêm kích bom JH-7 tham gia một cuộc diễn tập ở eo biển Đài Loan và áp sát vùng trời phía tây nam của hòn đảo sau khi khu trục hạm Curtis Wilbur của Mỹ đi qua eo biển Đài Loan, mới đây Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc PLA tiếp tục tung ra video cho thấy hàng chục tiêm kích JH-7 nã pháo, rocket và ném bom dồn dập nhằm vào mục tiêu trên mặt nước trong đợt diễn tập tại Biển Đông. Không những thế, lại có thông tin cho rằng oanh tạc cơ H-20 của Trung Quốc có năng lực tấn công chuỗi đảo thứ hai. Với tất cả những hành động ngang ngược của Trung Quốc, Đài Loan lên tiếng cảnh báo các quốc gia cần phải đứng lên để đấu tranh. Nếu không, sự tự do, dân chủ sẽ bị Trung Quốc xóa sạch. Hồng Kông chính là một ví dụ. Thế nhưng, từ bỏ không có trong từ điển của Trung Quốc. Nếu có bỏ thì chỉ là bỏ ngoài tai mà thôi. Bất chấp bị cả thế giới lên án mạnh mẽ, 4 tàu Trung Quốc vẫn xâm phạm vùng biển xung quanh quần đảo Senkaku, điếu ngư. Giải quyết bằng ngoại giao không ăn thua, Hàn Quốc áp dụng hẳn công nghệ trí tuệ nhân tạo, máy bay không người lái, theo dõi tàu cá Trung Quốc để bảo vệ lãnh hải. Cùng lúc đó, mối quan hệ của Úc với Trung Quốc đang tồi tệ. Ngoại trưởng New Zealand cảnh báo Trung Quốc đang thịnh nộ và lo sẽ ảnh hưởng đến nước mình. Để giảm nhiệt căng thẳng ở khu vực Trung Đông, Mỹ và Ai Cập thảo luận về lệnh ngừng bắn ở dải Gaza. Các thông tin đáng chú ý khác, Tổng thống Joe Biden tuyên bố tăng quỹ phòng chống các hiện tượng thời tiết cực đoan. Sony đăng ký bản quyền phát minh biểu tượng hóa nét mặt người dùng. Ngành công nghiệp du lịch ở Kashmir, Ấn Độ tê liệt hoàn toàn vì đại dịch. Và đây là FBNC Thế giới hôm nay. Quang Huy xin được gửi lời chào đến với tất cả quý vị đang cùng theo dõi FBNC Thế giới hôm nay. Mở đầu sẽ là một số thông tin liên quan đến căng thẳng của chính quyền Bắc Kinh với các nước. Mới đây, kênh truyền hình CCTV của Trung Quốc đưa tin một lữ đoàn không quân hải quân thuộc Bộ Tư lệnh Chiến khu phía Nam của Trung Quốc điều tiêm kích bom JH-7, nã pháo, rocket và ném bom nhằm vào mục tiêu trên mặt nước trong đợt diễn tập tại Biển Đông. Cuộc diễn tập được tiến hành gần đây, song địa điểm và thời gian cụ thể không được tiết lộ. Thông tin này được đưa ra 5 ngày sau khi tiêm kích bom JH-7 tham gia một cuộc diễn tập ở eo biển Đài Loan và áp sát vùng trời phía tây nam của hòn đảo như một hành động đáp trả sau khi khu trục hạm Curtis Wilbur của Mỹ đi qua eo biển Đài Loan. Theo kênh CCTV của Trung Quốc, một lữ đoàn không quân hải quân thuộc Bộ Tư lệnh Chiến khu phía Nam của quân đội Trung Quốc điều tiêm kích bom JH-7, nã pháo, rocket và ném bom nhằm vào mục tiêu trên mặt nước trong đợt diễn tập tại Biển Đông. Trọng tâm của cuộc diễn tập là không kích chính xác và chế áp hỏa lực. Các tiêm kích bom JH-7 huấn luyện khoa một bay bám mặt biển để xuyên qua lưới phòng không đối phương, sau đó nã hàng nghìn phát pháo cùng rocket và ném bom các mục tiêu trên biển. Cuộc diễn tập nhằm nâng cao kỹ năng tác chiến của phi công trong những chiến dịch không kích chính xác mục tiêu trên biển. Giới chuyên gia nhận định, cuộc diễn tập là một phần trong kế hoạch huấn luyện của quân đội Trung Quốc và không liên quan đến hoạt động của khu trục hạm Mỹ USS Curtis Wilbur ở khu vực Biển Đông. Trước đó, vào ngày 20 tháng 5, tiêm kích bom JH-7 cũng tham gia một cuộc diễn tập ở eo biển Đài Loan và áp sát vùng trời phía tây nam của hòn đảo. Đợt áp sát diễn ra 2 ngày sau khi khu trục hạm Curtis Wilbur đi qua eo biển Đài Loan và gọi chuyến đi của tàu Curtis Wilbur gửi tín hiệu sai cho những kẻ ly khai trên đảo Đài Loan. Và chưa dừng lại ở đó, mới đây tờ South China Morning Post dẫn lời chuyên gia John Clivat của công ty tình báo nguồn mở Chance của Anh cho rằng oanh tạc cơ chiến lược H-20 do Trung Quốc đang phát triển có thiết kế cánh tàng hình nhằm tấn công chuỗi đảo thứ hai và bên ngoài. Chiến lược 3 chuỗi đảo vốn do Mỹ xây dựng nhằm vây xung quanh Trung Quốc và Liên Xô. Theo đó, chuỗi đảo thứ nhất bắt đầu tại quần đảo Kuril Chisim, kết thúc ở Borneo và phần phía bắc của Philippines. Chuỗi đảo thứ hai thường được tính là từ quần đảo Bonin, Nhật Bản, đến quần đảo Mariana, được xem là lãnh thổ Mỹ, nằm ở phía đông của Philippines. Chuỗi đảo thứ ba bắt đầu tại quần đảo Aleutian và kết thúc ở châu Đại Dương, mà phần quan trọng là vị trí quần đảo Hawaii. Nhận định được đưa ra sau khi tạp chí Modern Weaponry của tập đoàn công nghiệp phương Bắc Norinco của Trung Quốc đăng 4 hình ảnh thiết kế trên máy tính của oanh tạc cơ H-20. Mỗi oanh tạc cơ H-20 được phát triển trong nhiều năm qua và là một bí ẩn khi hình ảnh trước đó chưa từng được công bố chính thức. Các hình ảnh mới đưa ra cho thấy máy bay này có khoang vũ khí, 2 cánh đuôi ngang có thể điều chỉnh, radar ở phía trước và 2 hốc lấy gió hai bên. Tất cả đều phủ lớp vật liệu màu xám đen hấp thu tín hiệu radar. Oanh tạc cơ này có hình dáng rất giống mẫu máy bay trong đoạn phim được đưa ra vào tháng 1
bởi một công ty nhà nước khác của Trung Quốc là Tập đoàn Công nghiệp Hàng không Trung Quốc AVIC, được cho là chịu trách nhiệm phát triển mẫu H-20. Các thông tin trước đó cho rằng oanh tạc cơ H-20 sẽ được trang bị các tên lửa thông thường và mang đầu đạn hạt nhân, có trọng lượng cất cánh tối đa từ 200 tấn trở lên, tải trọng 45 tấn, đạt tốc độ dưới ngưỡng tốc độ âm thanh và có thể bắn 4 tên lửa hành trình bội siêu thanh. Theo ông Krevat, những hình ảnh trên cho thấy oanh tạc cơ H-20 ưu tiên về mặt tàng hình và tầm xa hơn tốc độ. Ông nhận định rằng điều đó có nghĩa là lợi thế của oanh tạc cơ này có khả năng tấn công chiến lược nhằm vào các mục tiêu ở xa, có lẽ là chùi đảo thứ hai và xa hơn. Trước ngày kỷ niệm 100 năm thành lập của Đảng Cộng sản Trung Quốc vào ngày 1 tháng 7, nhiều người dân đang diễu hành và đi du lịch tại các địa danh nổi tiếng nhất của đảng. Trên một quảng trường rộng lớn ở ngôi làng Xibaipo, miền Bắc Trung Quốc, người dân đã cầm cờ giơ cao với những biểu ngữ như "Tôi sẽ chiến đấu cho chủ nghĩa xã hội" và "Tôi sẽ không bao giờ phản bội đảng". Xibaipo từng là một cơ sở quan trọng của đảng trong cuộc nội chiến Trung Quốc. Cuộc diễu hành này đã thu hút được sự tham gia của cả những thanh niên trẻ tuổi. Tôi rất phấn khích, tôi cảm thấy mình cũng đang gánh vác một trọng trách, phấn đấu cho việc hiện thực hóa chủ nghĩa cộng sản. Là một người trẻ sắp bước vào tuổi trưởng thành, tất nhiên tôi và những người bạn đồng trang lứa chính là tương lai của Trung Quốc đại lục. Tôi đến đây để học về tinh thần đó, để xây dựng đất nước Trung Quốc ngày càng tốt đẹp hơn. Các quan chức chính phủ Trung Quốc cho biết số lượng người tham gia diễu hành hoặc đi du lịch đã tăng lên tại các địa danh của đảng như Xibaipo và Yan. Các nhà nghiên cứu về đảng cho biết, việc thúc đẩy nghiên cứu thêm lịch sử đảng không chỉ để kỷ niệm ngày thành lập đảng mà còn là để trau dồi kiến thức và lòng trung thành. Khoảng 90 triệu trong số 1,4 tỷ dân của Trung Quốc là đảng viên. Mới đây, Bộ trưởng Ngoại giao Đài Loan Joseph Wu cho biết trong một cuộc phỏng vấn độc quyền với CBC News Network rằng sự sụp đổ hoàn toàn nền dân chủ ở Hồng Kông là minh chứng rõ nhất cho chủ nghĩa bành trướng và khát vọng bá chủ thế giới của Trung Quốc. Đồng thời, ông Wu cũng kêu gọi quốc tế hãy lên tiếng để chấm dứt sự độc tài này của chính quyền Bắc Kinh. Trong một cuộc phỏng vấn độc quyền với kênh truyền hình CBC News Network, Ngoại trưởng Đài Loan Joseph Wu cho biết nếu bạn nhìn vào hành động của Trung Quốc thì đó không chỉ dừng lại ở Hồng Kông, hãy nhìn vào cả những hoạt động quân sự của nước này ở biển Hoa Đông, eo biển Đài Loan và Biển Đông. Những gì mà chúng ta đang thấy chính là một chế độ độc tài đang cố gắng mở rộng ảnh hưởng của mình ra ngoài chuỗi đảo đầu tiên. Ông nói tiếp với người dẫn chương trình David Coleman rằng trong sự bành trướng của Trung Quốc, Đài Loan đang đứng ở tuyến đầu. Chúng tôi phải chịu rất nhiều áp lực từ các hoạt động gây ảnh hưởng của Trung Quốc, các chiến dịch xâm nhập lãnh thổ, tấn công bằng thông tin sai lệch, các cuộc tấn công mạng và các mối đe dọa quân sự, cũng như sự cô lập về mặt ngoại giao. Bộ trưởng Wu nói rằng người dân Đài Loan xem những gì đã xảy ra ở Hồng Kông là thảm kịch của thời hiện đại và không cho phép nó xảy ra một lần nữa. Đài Loan đã lên tiếng báo động về các hành động quân sự của Trung Quốc trong năm nay. Trung Quốc đã điều hàng loạt máy bay chiến đấu vào vùng nhận dạng phòng không của Đài Loan và triển khai một nhóm tác chiến tàu sân bay gần hòn đảo này để tập trận vào tháng 4. Thậm chí Trung Quốc còn tuyên bố các cuộc tập trận này sẽ được tiến hành thường xuyên trong tương lai. Trong phiên họp toàn thể lần thứ 74 của Đại hội đồng Y tế Thế giới WHA, Ủy ban Thường trực đã bác bỏ đề xuất của một số quốc gia về việc kết nạp Đài Loan với tư cách quan sát viên. Đây là năm thứ 5 liên tiếp WHA từ chối các đề xuất liên quan đến đảo quốc này. Theo đại diện Trung Quốc tại WHA, đây là minh chứng cho thấy nguyên tắc một Trung Quốc được Bắc Kinh đề ra đã trở thành một sự thật không thể chối cãi trong mắt cộng đồng quốc tế. Sau khi Mỹ lên tiếng tố cáo việc 3 nhà khoa học ở Viện Virus học Vũ Hán nhập viện vào tháng 11 năm 2019 có liên quan đến sự bùng phát của đại dịch Covid-19, mới đây phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên đã lên tiếng đáp trả. Theo ông Triệu, Mỹ nên có cái nhìn khoa học và thái độ hợp tác hơn với WHO trong việc truy xuất nguồn gốc thực sự của đại dịch, đồng thời yêu cầu Mỹ giải trình về những lo ngại của dư luận quốc tế xung quanh phòng thí nghiệm sinh học của mình ở Fort Detrick. Trong một cuộc họp báo thường kỳ tại thủ đô Bắc Kinh, Trung Quốc, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Triệu Lập Kiên cho biết, Viện Virus Vũ Hán thuộc Học viện Khoa học Trung Quốc đã đưa ra một tuyên bố vào ngày 23 tháng 3. Theo tuyên bố, Viện Virus Vũ Hán đã không phát hiện Covid-19 trước ngày 30 tháng 12 năm 2019 và không có nhân viên nào bị nhiễm bệnh. Các nhân viên và sinh viên của viện vẫn lưu giữ hồ sơ này. Đồng thời, ông Triệu cũng cho biết Trung Quốc đã rất hợp tác với WHO trong việc truy xuất nguồn gốc của đại dịch và điều này đã nhận được sự hoan nghênh từ các chuyên gia quốc tế. Ông Triệu còn nhấn mạnh rằng, trái ngược với Trung Quốc, Mỹ luôn giấu giếm phản ứng trước sự chú ý của toàn cầu đối với phòng thí nghiệm sinh học ở Fort Detrick. Ông kêu gọi Hoa Kỳ có trách nhiệm trong vấn đề này và giúp thế giới sớm chiến thắng đại dịch. Và cũng liên quan đến Trung Quốc, vừa qua thì Ngoại trưởng New Zealand
Nanyai Mahuta cũng đã cho biết rằng nước này không thể phớt lờ những điều đang xảy ra trong quan hệ giữa Úc và Trung Quốc. Nếu như Úc tiến gần tâm bão thịnh nộ của Trung Quốc, New Zealand cũng phải tự hiểu rằng việc cơn bão đó tiếp tục ảnh hưởng đến nước này chỉ là vấn đề thời gian. Ngoại trưởng Mahuta nói thêm bà muốn nhắn gửi các nhà xuất khẩu New Zealand nên suy nghĩ về việc đa dạng hóa và mở rộng các mối quan hệ để đảm bảo có thể tự sinh tồn trong trường hợp quan hệ với Trung Quốc trở nên đóng băng. New Zealand đang trong tình thế khó xử đối với việc xây dựng quan hệ với Trung Quốc. Nước này vừa phải duy trì quan hệ thương mại bền chặt, vừa phải tạo được tiếng nói để lên tiếng về các vấn đề như nhân quyền của Trung Quốc. Ngoại trưởng New Zealand dường như đưa ra quan điểm thẳng thắn hơn về sự phụ thuộc thương mại của nước này vào nền kinh tế lớn thứ hai thế giới. Thương mại xuất nhập khẩu New Zealand-Trung Quốc chiếm hơn 33 tỷ USD và gần 30% kim ngạch xuất khẩu của nước này. Tuy nhiên, quan hệ hai nước gần đây xảy ra một số căng thẳng sau khi New Zealand cùng các đồng minh Five Eyes, cơ quan tình báo do 5 nước là Mỹ, Anh, Úc, Canada và New Zealand hợp thành. Tân hiệp ước dẫn độ với Hồng Kông để đáp trả việc Bắc Kinh áp luật an ninh mới tại đặc khu. Thủ tướng New Zealand Jacinda Ardern hồi đầu tháng cảnh báo những khác biệt trong quan hệ với Trung Quốc ngày càng khó hòa giải khi Bắc Kinh thay đổi vai trò trên trường quốc tế. Bất chấp thế giới nói gì, Trung Quốc vẫn không ngừng có những động thái ngang nhiên xâm phạm lãnh thổ của nước khác. Và mới đây nhất, lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản đã phát hiện 4 tàu Trung Quốc ở vùng biển xung quanh quần đảo Senkaku, hiện do Tokyo kiểm soát. Song Bắc Kinh cũng tuyên bố chủ quyền và gọi là điếu ngư ở biển Hoa Đông. Lực lượng bảo vệ biển Nhật Bản đã phát hiện 4 tàu Trung Quốc ở vùng biển xung quanh quần đảo Senkaku, điếu ngư. Vụ việc diễn ra trước đó trong ngày liên quan đến 2 tàu Trung Quốc cố gắng tiếp cận một tàu đánh cá của Nhật Bản trong khu vực này. Một trong số các tàu Trung Quốc được cho là được trang bị pháo tự động. Lực lượng bảo vệ bờ biển Nhật Bản lưu ý rằng đây là lần thứ 16 tàu Trung Quốc xâm phạm lãnh hải Nhật Bản kể từ đầu năm nay. Trong những năm gần đây, Tokyo đã bày tỏ quan ngại về các hoạt động của Bắc Kinh trong khu vực, đặc biệt là liên quan đến quần đảo tranh chấp Senkaku, điếu ngư. Chính phủ Nhật Bản khẳng định quần đảo là một phần vốn có của lãnh thổ Nhật Bản, xét về lịch sử và luật pháp quốc tế. Vào ngày 25 tháng 5, Bloomberg cho biết hoạt động đánh bắt trái phép của tàu cá Trung Quốc đang làm tăng cao nguy cơ an ninh gần giới tuyến trên biển của Hàn Quốc, buộc Seoul triển khai công nghệ hiện đại như trí tuệ nhân tạo và máy bay không người lái để giải quyết. Bộ trưởng Hải dương và Ngư nghiệp Hàn Quốc Moon Seong-hyuk cũng đã tuyên bố tình trạng khai thác hải sản bất hợp pháp phải bị xóa sổ. Và với quyết định này, Hàn Quốc trở thành quốc gia mới nhất tham gia lời kêu gọi của các nước châu Á, yêu cầu chấm dứt các hành vi cứng rắn của Trung Quốc tại các vùng biển của khu vực. Từ lâu, Seoul luôn than phiền về sự xuất hiện của các tàu cá Trung Quốc ở Hoàng Hải, gần những hòn đảo ngoài khơi Triều Tiên. Theo Bộ trưởng Hải dương và Ngư nghiệp Hàn Quốc Moon Seong-hyuk, về đánh bắt cá trái phép, dù tàu nước ngoài hay tàu trong nước, chúng tôi đều sẽ xử lý nghiêm khắc. Bộ trưởng Hàn Quốc cho hay đến năm sau, Seoul sẽ tăng cường hoạt động do thám trên biển, bao gồm triển khai thiết bị drone và công nghệ trí tuệ nhân tạo để theo dõi hoạt động phi pháp của tàu cá nước ngoài. Hàn Quốc hiện là đồng minh quân sự của Mỹ, trong khi Trung Quốc là đối tác thương mại lớn nhất của nước này. Cùng thời điểm, Washington đã hủy bỏ các điều khoản giới hạn tên lửa song phương, vốn trước đây hạn chế Seoul phát triển tên lửa có tầm bắn trên 800 km. Động thái mới cho phép Hàn Quốc sản xuất các tên lửa có thể đặt đa số thành phố Trung Quốc vào tầm bắn. Dù Bắc Kinh bác bỏ hoạt động đánh bắt cá trái phép, Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc bày tỏ nghi ngờ Triều Tiên đã bán hàng trăm giấy phép đánh cá cho phía Trung Quốc tại ngư trường nước này, vi phạm lệnh cấm vận quốc tế. Vừa qua tại Mali, thì một quan chức tại văn phòng Thủ tướng cho biết Tổng thống Baddour và Thủ tướng Motawa cũng đều đã bị đưa đến doanh trại quân đội Kati gần thủ đô. Động thái bị cho là bắt cóc. Một quan chức cấp cao giấu tên của quân đội xác nhận thông tin này. Động thái này diễn ra sau thông báo cải tổ chính phủ ở quốc gia Tây Phi, trong đó 2 sĩ quan quân đội tham gia cuộc đảo chính chống Tổng thống đắc cử Ibrahim Boubacar Keïta hồi tháng 8 năm ngoái bị thay thế. Việc bắt giam 2 lãnh đạo làm dấy lên lo ngại về cuộc đảo chính thứ hai. Thủ tướng lâm thời Mali Mota Ouane trước đó cho biết binh sĩ đã đưa ông đến văn phòng Tổng thống dưới sự cưỡng bức. Các cơ quan quốc tế lớn như Liên Hiệp Quốc, Liên minh châu Âu EU và Liên minh châu Phi AU lên án hành động của quân đội Mali. Một tuyên bố chung của Liên Hiệp Quốc, AU, Cộng đồng Kinh tế các quốc gia Tây Phi, ECOWAS, EU, Mỹ và Anh yêu cầu trả tự do ngay lập tức và vô điều kiện cho các chính trị gia.
Vừa qua, theo Reuters, thì Bộ Ngoại giao Nga đã cáo buộc Mỹ vượt quá giới hạn theo Hiệp ước cắt giảm vũ khí tấn công chiến lược mới New START và cho biết số lượng bệ phóng và máy bay ném bom của Washington vượt quá giới hạn 101 chiếc. New START là hiệp ước có tính ràng buộc pháp lý duy nhất còn lại về kiểm soát vũ khí hạt nhân giữa Nga và Mỹ. Và theo hiệp ước này, thì kho vũ khí hạt nhân của mỗi nước chỉ được giới hạn ở mức là 700 quả tên lửa đạn đạo liên lục địa, 1.550 đầu đạn hạt nhân và 800 bệ phóng. New START cũng đã được thực thi từ năm 2011 và dự kiến hết hạn vào ngày 5 tháng 2. Tuy nhiên, trước đó vào ngày 3 tháng 2 vừa qua, Mỹ và Nga đã nhất trí gia hạn hiệp ước New START thêm 5 năm đến ngày 5 tháng 2 năm 2026. Liên quan đến xung đột ở Trung Đông, vừa qua Ai Cập thông báo Tổng thống nước này Abdel Fattah al-Sisi và người đồng cấp Mỹ Joe Biden đã thảo luận về việc củng cố lệnh ngừng bắn ở dải Gaza, viện trợ nhân đạo khẩn cấp và những nỗ lực quốc tế nhằm tái thiết khu vực này, cũng như các vấn đề quan hệ song phương và các vấn đề quan trọng khác. Theo văn phòng Tổng thống Ai Cập, hai nhà lãnh đạo đã nhất trí tăng cường các nỗ lực ngoại giao trong giai đoạn tới nhằm đạt được một thỏa thuận bảo vệ quyền lợi phát triển và quyền lợi nguồn nước của tất cả các bên. Bên cạnh đó, Tổng thống Mỹ Joe Biden khẳng định Washington sẽ nỗ lực đảm bảo an ninh nguồn nước của Ai Cập. Tổng thống al-Sisi và người đồng cấp Joe Biden cũng trao đổi về một loạt vấn đề khu vực và quốc tế quan trọng, trong đó có cuộc xung đột Israel-Palestine và những diễn biến gần đây tại Libya. Đối với vấn đề Palestine, hai nhà lãnh đạo đã thảo luận về những giải pháp khôi phục tiến trình hòa bình giữa Palestine và Israel. Mỹ khẳng định ủng hộ lệnh ngừng bắn do Ai Cập làm trung gian giữa các phe phái Palestine và Israel, đồng thời nhấn mạnh rằng Washington sẽ phối hợp với các đối tác quốc tế để hỗ trợ chính quyền Palestine trong cuộc tái thiết tại dải Gaza. Về hợp tác song phương, Tổng thống Mỹ Biden khẳng định mong muốn tăng cường quan hệ với Ai Cập trên tất cả các lĩnh vực. Tại châu Âu vào tháng 2, Cộng hòa Séc đã đệ đơn kiện kêu gọi ngừng các hoạt động tại mỏ than Turów nằm gần biên giới Séc và cho rằng Ba Lan đã vi phạm luật của EU khi kéo dài thời gian khai thác tại Turów đến năm 2026. Mới đây, Thủ tướng Ba Lan Morawiecki cũng đã nhấn mạnh sẽ không đóng cửa mỏ than này và tiếp tục đàm phán với các bên. Bộ trưởng Môi trường Cộng hòa Séc cho biết chính phủ nước này sẵn sàng đàm phán với Ba Lan về mỏ than non Turów, khu vực mà Séc muốn ngừng khai thác do tranh cãi các vấn đề liên quan đến ô nhiễm nguồn nước ngầm. Ủy ban châu Âu nhấn mạnh khu vực này sẽ không nhận tiền từ quỹ chuyển đổi xanh của EU sau khi Ba Lan gia hạn thời gian cho phép các hoạt động khai thác tại Turów. Bộ trưởng Phát triển Ba Lan Gowin cho biết quyết định của EU là không phù hợp với hoàn cảnh hiện nay và đẩy hàng nghìn người vào cảnh thất nghiệp cũng như làm xáo trộn hệ thống năng lượng hiện tại. Than đá chiếm 65% nguồn năng lượng của Ba Lan, bao gồm 17% từ than non. Việc Ba Lan tiếp tục phụ thuộc quá nhiều vào than đá là nguyên nhân gây căng thẳng trong EU khi đang tìm cách đáp ứng các mục tiêu đầy tham vọng nhằm giảm lượng khí thải gây hiệu ứng nhà kính của khối và ngăn chặn sự nóng lên toàn cầu. Còn tại Mỹ, vào ngày 24 tháng 5 vừa qua, Tổng thống Joe Biden đã tuyên bố sẽ tăng gấp đôi hạn mức quỹ khẩn cấp của Hoa Kỳ để giúp cho người dân ứng phó với các hiện tượng thời tiết cực đoan. Theo đó, khoản viện trợ 1 tỷ đô la Mỹ sẽ được phân bổ đến các người dân nhằm giúp họ chuẩn bị cho các thiên tai như bão, lũ lụt và cháy rừng. Các khu vực dân cư có hoàn cảnh khó khăn sẽ được phân bổ thêm một khoản đặc biệt. Ngoài ra, thì ông Biden cũng cho biết sẽ khởi động một nỗ lực mới tại NASA nhằm theo dõi và hiểu rõ hơn những tác động của biến đổi khí hậu. Theo truyền thông New Zealand đưa tin, thì Thủ tướng Jacinda Ardern đã được nữ hoàng Anh Elizabeth đệ nhị ủng hộ đề cử về toàn quyền tiếp theo của New Zealand trong vòng 5 năm tới. Theo đó, thì nhiều hoạt động về quyền trẻ em bà Tam Cindy Kiro sẽ bắt đầu thay thế vị trí của toàn quyền đương nhiệm Tam Basti Reddy sau khi bà này kết thúc nhiệm kỳ vào đầu tháng 10 tới. Đây là lần đầu tiên trong lịch sử New Zealand ghi nhận một người phụ nữ bản địa ngồi vào vị trí đại diện cho nữ hoàng Anh tại đất nước này. Trong tuyên bố của mình, Thủ tướng Ardern đã bày tỏ vinh hạnh khi bà Dame Cindy đồng ý nhận vai trò toàn quyền tiếp theo của New Zealand. Thủ tướng Ardern cho biết nữ hoàng Elizabeth đã ủng hộ đề cử của Thủ tướng New Zealand và cho rằng bà Dame Cindy hoàn toàn phù hợp với vai trò toàn quyền. Bà Dame Cindy là nhân vật nổi tiếng trong giới học thuật New Zealand. Bà có bằng tiến sĩ về chính sách xã hội và thạc sĩ quản trị kinh doanh. Bà đã có những đóng góp đáng kể cho các lĩnh vực giáo dục và y tế tại New Zealand trong nhiều năm trở lại đây. Nữ hoàng Elizabeth đệ nhị hiện là nguyên thủ quốc gia của New Zealand và toàn quyền là đại diện của bà tại New Zealand. Toàn quyền giữ vai trò đại diện cho nữ hoàng tại các sự kiện mang tính nghi lễ như khai mạc quốc hội. Bên cạnh đó, toàn quyền còn giữ vai trò lập hiến thông qua ký ban hành luật, giải tán quốc hội và bổ nhiệm chính phủ mới. Với việc đại dịch Covid-19 vẫn chưa có dấu hiệu hạ nhiệt, càng ngày thời gian chúng ta ở trong nhà càng tăng lên.
Và không chỉ vậy, việc gặp gỡ nhau trên mạng xã hội cũng dần trở nên phổ biến hơn so với ngoài đời. Vì thế mà Sony mới đây đã tiến hành thực hiện một ý tưởng táo bạo để chúng ta không những có thể giao tiếp với bạn bè nhanh hơn mà còn thú vị hơn nữa. Cụ thể, các tài liệu cho biết là Sony vừa qua đã đăng ký bản quyền một phát minh được tích hợp trong các máy chơi game PlayStation, có thể chuyển đổi các hình thái gương mặt của chúng ta thành những biểu tượng cảm xúc. Camera được gắn trong máy chơi game sẽ thu lại hình ảnh khuôn mặt của chúng ta, sau đó các phương pháp nhận diện khuôn mặt sẽ mô phỏng và chọn ra biểu tượng cảm xúc phù hợp nhất có thể. Và cũng liên quan đến công nghệ, thưa quý vị, theo Reuters thì tập đoàn Huawei Technologies của Trung Quốc mới đây cho biết họ sẽ ra mắt hệ điều hành mới dành cho các dòng điện thoại thông minh của hãng có tên là Harmony vào ngày 2 tháng 6 tới. Trước đó thì Huawei cũng đã từng lao đao vì lệnh trừng phạt của Hoa Kỳ từ năm 2019, vốn cấm Huawei tiếp cận với công nghệ do Hoa Kỳ sản xuất. Điều đó cũng có nghĩa là các dịch vụ của Google và ứng dụng trên hệ điều hành Android, những thứ có tầm quan trọng rất lớn đối với Huawei, cũng không là ngoại lệ. Việc ra mắt Harmony có thể coi là động thái mạnh mẽ nhất của Huawei nhằm đáp trả lệnh trừng phạt, đồng thời là nỗ lực dịch chuyển của hãng đến các lĩnh vực kinh doanh không bị ảnh hưởng. Trong bối cảnh dịch bệnh Covid-19 tiếp tục lan rộng ở Ấn Độ, nhiều ngành công nghiệp ở quốc gia này đang rơi vào khủng hoảng trầm trọng, đặc biệt là du lịch. Và đối với người dân ở bang Kashmir của Ấn Độ, điều đó có nghĩa là mọi hoạt động du lịch đều đã rơi vào cảnh tê liệt hoàn toàn, khiến cho một số lượng lớn người dân địa phương mất việc làm, thu nhập cũng như là đẩy cuộc sống của họ vào cảnh túng quẫn. Hồ Đan tuyệt đẹp nằm ở Srinagar, tâm điểm du lịch mùa hè của Kashmir, từng là nơi đón rất nhiều khách du lịch vào tháng 5 của những năm trước. Tuy nhiên, khung cảnh này giờ đây rất ảm đạm, chỉ có một số người lái đò quanh quẩn trên bờ nhưng cũng chẳng kiếm được tiền. Ông Ader Ghaffar là một trong những người chèo thuyền chở khách du lịch ở đây và là kinh tế chính trong gia đình. Tuy nhiên, kể từ tháng 3 năm ngoái, khi dịch Covid-19 bắt đầu bùng phát ở Ấn Độ, ông đã không thể kiếm được tiền nữa. Cả gia đình tôi sống nhờ việc chèo thuyền trên sông Đan này. Tuy nhiên, khi dịch bùng phát cho đến nay, hầu như không còn một bóng khách du lịch nào. Thực sự cả nhà tôi đang rất rối và không biết bao giờ dịch mới kết thúc đây. Du lịch là một trong những ngành công nghiệp chính ở khu vực Kashmir. Theo ước tính của giới chức địa phương, Kashmir đón ít nhất 1 triệu khách du lịch mỗi năm và khoảng 450.000 người dân địa phương kiếm sống từ du lịch. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại FBNC Thế giới hôm nay. Con Huy xin được cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.